Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái chủ đề và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn một vài cái phương pháp là thể hiện cho chữ. Tất nhiên các bạn đã làm quen với những cái dạng chữ này, chúng ta sắp xếp theo chiều ngang có to, nhỏ, vừa. Chính là to. Và chi tiết mà em cảm thấy nó chưa không phải chính thì em cho nó vừa thôi và nhỏ. Và chúng ta cũng có thể quy định theo kiểu sắc độ như sau này, những cái gì chính thì chúng ta sẽ cho màu nó bắt mắt lên, màu sáng lên và nhìn rõ ràng nhất. Và đấy là những cái tiêu chí mà chúng ta cần phải cân nhắc nha. Và lúc này thì các bạn nhìn này, lúc này thì chúng ta sẽ có một cái phương án, đó là một cái hình ảnh. Mọi người nhìn cái hình ảnh chưa? Chúng ta có một cái sản phẩm giày đẹp, mà sản phẩm giày đẹp này thì người ta có hai kiểu, một là phải được chụp trong studio, hai là các bạn sẽ phải có một cái phương án, đó là giày bằng 3D và nó dựng 3D, nó sẽ quay và nó chụp render cho mình thành cái sản phẩm giày. Tất cả những cái thương hiệu lớn thì người ta sẽ có một cái phòng 3D và người ta dựng thẳng một cái đôi giày luôn. Dựng thẳng cái này nó có một cái hay nữa là người ta không phải sản xuất ra. Em biết không phải sản xuất không? Nó không phải sản xuất là làm ra một cái giày đẹp xong bắt đầu đi chụp xong bắt đầu mới đưa cho xem là kiểm nghiệm khách hàng như nào. Đây nó sẽ dựng như thật luôn. Và nó đưa lên trên cái thị trường, trên mạng, trên online, và nó lấy cái ý kiến người dùng, cái trải nghiệm người dùng là xem cái này có được không, có thích không. Nếu mà bạn thích cái nào thì bắt đầu tôi sẽ sản xuất nhiều cái dòng đó. Em hiểu cái này chưa? Nó sẽ tiết kiệm về mặt chi phí sản xuất, nhưng nó được cái là ra phát nào là hết phát đấy. Các bạn hiểu cái trò này chưa? Nên thường các công ty 3D mà dựng sản phẩm bên công ty nước ngoài ấy, thì họ làm cực kỳ là tốt luôn. Thậm chí những cái bàn ghế của các bạn cùng là một mẫu đó, nhưng mà về chất liệu các thứ khác nhau, các bạn phải đặt nó mới làm, chứ không phải nó sản xuất hàng loạt rồi bắt đầu nó mới đi tìm khách hàng được. Đó, thì đây là một sản phẩm và chúng ta sẽ làm cái nhiệm vụ là chúng ta sẽ đưa vào thẳng trực tiếp từ Photoshop. Hôm nay thì chúng ta sẽ thiết kế, các bạn có nhìn đó, cái sản phẩm này là thầy đã cắt ra rồi, nhìn chưa? Và trước khi cắt ra thì các bạn sẽ phóng to thu nhỏ nha. Chúng ta dùng công cụ C và chúng ta có thể đẩy lên như này để nó nằm ở giữa cái màn hình của chúng ta và chỉ quảng cáo một đôi giày thôi. Cái này có thể là khổ giấy 60-90. Đấy, ví dụ thế. Phần thứ hai nữa là như thầy đã nói với em rồi, là để muốn tạo ra một chiếc giày nó bóng bẩy và nó bắt mắt hơn thì người ta có rất nhiều phương pháp. Nhưng đầu tiên thì chúng ta sẽ phải tìm cho nó một cái background. Và cái background này thì các bạn có thể chọn lựa, thích kiểu gì cũng được. Chúng ta sẽ chọn đến download. Trong phần download của chúng ta thì nó sẽ có phần background này. Trong phần background của chúng ta để có rất nhiều thể loại màu khác nhau. Và bạn có thể được quyền lựa chọn. Ví dụ chúng ta chọn một cái màu như thế này, hay là chúng ta chọn một cái màu như thế này, chúng ta chọn màu như thế này đều được hết nha. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ chọn một cái màu tông màu thiên về tông màu như này. Đây là một cái background tôi kiếm ở trên mạng thì không biết nó có dùng được không, nhưng mà tóm lại là mình vẫn có thể xóa được những thứ mình không cần thiết. Ví dụ chúng ta sẽ quét qua đây. Tìm được background đẹp rồi, nhưng mà vấn đề là nó bị dính một tí về chữ này thì chúng ta xóa thôi, Shift F5. Và sau khi Shift F5 xong thì bạn ấn OK phát thì tự khắc là chúng ta sẽ có. Các bạn lưu ý cho tôi là thiết kế theo phong cách cổ điển hay là hiện đại ấy, thì đều làm được hết. Cái quan trọng là khách người ta có đặt không. Và khách người ta có đặt không là nó phải nhìn vào thứ mà em đang làm. Em phải làm được một phong cách như này, đúng không? Cái vấn đề là nếu phong cách cổ điển mà hợp với cái khách hàng, bạn làm cho khách hàng chứ không phải bạn làm cho bạn nhá. Nhưng khi mà bạn đã làm demo thì chắc chắn là bạn sẽ phải làm nhiều phong cách. Để thứ nhất là mình là một người thiết kế thì phải phục vụ chăm họ mà em. Làm role chăm họ là cái gì cũng làm được. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V cho tôi. Lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ làm sao chúng ta có thể đặt từ đây lên đây. Chúng ta có thể phóng to cái giá trị này lên. Ví dụ như tôi muốn lấy từ đây đến đây chẳng hạn như này, và tôi sẽ thấp xuống như này chẳng hạn. Ok. Cho xuống dưới tất cả. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Ở đây người ta ngay lập tức nó sẽ tạo ra một cái không gian cảm giác một đôi giày nó được đứng trên một cái nền thiết kế của chúng ta như thế này. Và đôi giày của chúng ta có đủ lớn không? Nếu chưa đủ lớn thì bạn có thể tính lại. Ví dụ trong trường hợp này chúng ta có thể đặt xuống đây như này. Được không ạ? Rồi, phần thứ hai của các bạn là gì ạ? Khi mà chúng ta muốn một cái đối tượng của chúng ta tốt hơn, chúng ta có thể nhân bản cái lớp này là Ctrl G và cho lên trên tất cả. Sau khi cho lên trên tất cả thì các bạn để ý cho tôi một cái, đó là gì? Cái đối tượng này quên mất, chúng ta sẽ làm một cái biểu tượng, chọn một đối tượng 1, chọn đối tượng 2.
chúng ta chọn vào Image, Edit, chúng ta chọn vào Auto Blend Layer. Sau khi Auto Blend Layer xong thì bạn ấn OK xem là cái này nó có nhuốm màu của nhau không. Nhìn thấy không ạ? Trong trường hợp này thì nó sẽ không nhuốm màu của nhau, nhưng ví dụ nếu mà chúng ta chụp màu thì ngay lập tức nó sẽ nhuốm màu ở phần phía trên, còn nếu không thì chúng ta sẽ dùng ám màu phía trên cũng được nha. Đây là đối tượng của chúng ta, Ctrl Z lại. Thấy nhá. Rồi, phần thứ hai nữa là gì ạ? Các bạn sẽ chọn vào cho tôi như này. Chúng ta có thể chọn vào cái này cho lên trên tất cả và chọn vào hòa trộn, đó là color như này thì nó sẽ nhuốm màu cái màu hình của chúng ta. Nó sẽ ám tím hay là ám vàng để nhuốm màu cái đối tượng này. Và khi ám được đối tượng này rồi thì chúng ta muốn lọc bỏ đối tượng đi thì bằng cách là chuột phải blending option này. Như thầy đã nói với các bạn rồi, nó nhuốm màu thì nó cùng tông với nhau thì nó đứng rất là dễ, nó đứng thẳng trực tiếp trong không gian luôn với giá trị color về trong cái bảng blend if này. Blend if này là giá trị áp dụng cho ảnh trên. Có nghĩa là sao ạ? Đây nha, thầy sẽ ví dụ cho các bạn là nếu thầy trở về như này thì đây có phải khu vực đậm không? Đây là khu vực trung gian và đây là khu vực sáng. Và nếu tôi chuột phải tôi chọn là blending option như này. Đây tôi sẽ để ra ngoài một cái nền background cho các bạn màu đậm đi. Tôi để một cái màu đậm trước này. Nhìn thấy chưa? Chứ không sợ, tại vì hai cái nền nó trùng nhau này các bạn giảm độ nó không có hiện tượng gì xảy ra cả. Đây chuột phải chọn blending option này. Trong phần này nó có hai phần. Phần số 1, cái cây đầu tiên ở phía trên này là màu đậm này tượng trưng cho cái ảnh phía trên. Màu này trung gian tượng trưng cho màu trung gian phía trên, và cái này là màu sáng của tấm ảnh là tượng trưng cho màu sáng của đối tượng phía trên. Còn cái này là áp dụng cho đối tượng phía dưới, cái nền background dưới áp dụng lên trên. Nếu background đấy nó có đủ sắc độ đậm trung gian sáng thì tôi nói cho bạn biết, nếu mà tôi cầm này tôi kéo ra cái màu đen này, nhìn đây, các bạn sẽ nhìn thấy nó loại trừ chưa? Nó sẽ đục thủng cái này không? Nó đục thủng khu vực tối của thằng tấm ảnh trên. Hiểu cái này chưa đã? Và tiếp theo với cái khu đục thủng như này thì chúng ta lại kéo tiếp theo một độ nữa, kéo đến đây, kéo đến đây, kéo đến đây thì có phải nó sẽ còn sáng như này không? Có nhiều người bảo là thế em chỉ muốn làm đến đây thôi, ok, làm đến đây thôi, như này đúng không? Đây, giữ phím Alt và tách ra thì có phải nó tự khắc như này, giữ phím Alt kéo như này, kéo ra như này nữa thì có phải là bạn sẽ tạo ra một vệt màu như này không ạ? Có đúng không? Loại trừ tất cả khu tối rồi, tối biến mất, chỉ còn giữ lại một phần trung gian và sáng thôi, bởi vì thằng màu này không có sáng. Các bạn nhìn thấy cái màu này không sáng không? Cảnh phía trên chúng ta không sáng. Và có nhiều người là sau khi làm xong đây người ta dừng lại này, người ta chỉ cần chuột phải chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Làm sáng ảnh thì có phải sáng hơn không em? Thì lúc này sau khi sáng xong thì người ta chỉ cần bật tắt cái này đi này, thì các bạn nhìn này trước sau này, cái này có phải tăng sáng không? Hiểu cái này của tôi chưa? Có nghĩa là một cái đối tượng nền khi mà bạn làm thiết kế thì bạn cũng phải xử lý vậy thì mới gọi là chuyên nghiệp, chứ còn nó không phải giống như kỳ 1. Kỳ 1 chúng ta là cắt đưa vào, cắt đưa vào, cắt đưa vào, chả có chỉnh cái gì cả, nên thường thường chúng ta màu sẽ không được chuyên nghiệp lắm. Mà đến độ bây giờ thì thầy cần yêu cầu nó khó tính hơn và nó sẽ phù hợp với những cái bạn nào thật sự là mong muốn là mình đi theo con đường đồ họa. Chứ còn nếu làm Canva thì thứ nhất là các bạn có thể chọn Canva, biết Canva chứ, chỉ cắt gấp xếp là xong. Nhưng để muốn làm một sản phẩm chuyên nghiệp blend màu hay là như nào đó thì không phải Canva được, mà chắc chắn phải liên quan đến Photoshop mới là chuyên nghiệp nhá. Rồi bây giờ thì thầy sẽ quay trở lại với cái đối tượng này. Thầy không làm cái màu này nữa nhá, thầy bỏ đi và thầy sẽ bật cái tính năng này color nhá. Các bạn nhìn này, chọn color là giá trị là thay đổi màu đối tượng dưới theo cái hình ở phía trên. Nhìn thấy thay hình phía trên chưa? Và lúc này tôi chuột phải tôi chọn là blending option, nhưng lúc này tôi lại không dùng cái thuộc tính là đậm nhạt của cái thằng này nữa, mà tôi lại dùng đậm nhạt của cái ảnh dày. Đây là cái này đấy, tôi kéo này cho các bạn xem như này. Và khi kéo như này thì sao ạ? Bạn nhìn thấy đôi giày tôi bắt đầu nộ chỗ xanh này ra chưa? Ok, kéo này, nộ chỗ xanh ra, đúng chưa? Và giày có ám tím đúng không? Nhưng để muốn cho nó mà chuyển ra một cách dịu dàng và mềm mại thì người ta phải kéo đến độ như này, sau đó người ta tách ra bằng phím Alt, người ta kéo như này. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Vậy thì sau khi mà làm xong như này thì cái đôi giày của chúng ta làm sao hả? Nó sẽ được chi tiết như thế này. Và tất nhiên nó sẽ ám tím cho các bạn ở vị trí. Hiểu cái này chưa? Đấy là một cách nhá. Nhìn này trước sau chúng ta có thể kiểm tra. Nhìn chưa? Đấy là cách nhá. Đấy, như thầy đã nói với em rồi là chúng ta có thể lựa chọn với cái cách như vậy. Hoặc
Các bạn có thể chọn một phương thức nữa là gì ạ? Chúng ta chọn vào đối tượng phía trên và chúng ta chọn vào phần làm sáng ảnh, thì đối tượng màu sáng của chúng ta như thế này. Cái đối tượng này thì chúng ta không dùng nữa. Làm sáng. Sau đó sau khi làm sáng xong thì bạn sẽ chuột phải và chọn vào blending option như này. Và lúc này thì các bạn sẽ loại trừ từ sáng đến tối cho tôi bằng cách như sau, giữ An, cầm cái kéo để. Nhìn chưa? Nhìn này chưa? Và chúng ta sẽ loại trừ từ tối như này. Có nghĩa là nếu mà bạn đang dùng trên hình ảnh có cái ảnh nhá. Còn bình thường nếu mà chúng ta dùng trên cái này thì chuột phải chọn blending option này. Thì các bạn loại trừ cái màu sáng này cực kỳ dễ bằng cách như sau. Các bạn giữ phím A này kéo. Đây là đối tượng dưới áp dụng cho đối tượng trên. Được chưa? Bạn thấy là nó sẽ nhuốm vào màu nhau ở các vị trí tối. Nhìn nha, sáng loại trừ đến tối này. Hoặc các bạn ngược lại, bạn có thể kéo từ đến đây. Vậy trong trường hợp này tôi giữ phím N tôi kéo nha, thì tôi sẽ tạo ra vết đậm của tấm ảnh. Nhìn thấy chưa? Và sau khi đã tạo ra vị trí của tấm ảnh xong thì nhìn này, tối của chúng ta này, nhìn thấy nhuốm màu của đằng sau cho nhuốm màu của tất cả mọi thứ rồi, thì bạn có thể được quyền là nhân bản một đối tượng ảnh lên và cho nó ở phần phía giữa, nó sẽ không còn nữa. Có nghĩa là cái này khi mà làm ấy thì bạn bắt buộc các bạn sẽ phải làm hai cái đối tượng này cho tôi. Nhìn nhá, chuột phải thầy làm cho các bạn xem, đây là hòa trộn color rồi. Chúng ta sẽ chọn sắc độ của tấm ảnh và lúc này chúng ta giữ phím An và chúng ta giữ đây. Tối từ tối đến sáng tôi sẽ kéo từ đến đây. Đây nha, các bạn sẽ nhìn thấy cái tấm ảnh của chúng ta là từ dưới lên trên. Từ cái ảnh của chúng ta từ dưới lên trên thì nó sẽ được như này. Hoặc các bạn sẽ làm như này thì nó sẽ đẹp hơn, thì các bạn sẽ cầm này cho tôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ bạn sẽ nhân bản này lên làm 2 và cho lên trên cùng, nhìn thấy chưa? Sau khi trên cùng xong thì bạn sẽ dùng hòa trộn cho tôi, hoặc là các bạn có thể dùng cái phương pháp là tạo ra một cái mặt nạ nha. Nhìn chưa? Và sau khi mặt nạ xong thì dùng phím Y ngắn và bắt đầu chúng ta sẽ phóng to lên và tô ở vị trí này, đúng không? Để làm sao cho nó mất cái biểu tượng hình này đi thì các bạn dùng bút B cho tôi. Với cái bút B như này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái thuộc tính như sau, là các bạn giảm opacity đi và phóng to cái đầu bút lên. Nhìn chưa? Và tô ở đây. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi dùng X thì tôi tô như này, thì các bạn nhìn không? Tôi hiểu cái này chưa? Và tô thì chúng ta sẽ tô nhẹ nhàng để làm sao nó dần dần nó sẽ biến mất tất cả những cái vị trí của chúng ta đi. Ok, chúng ta tích vào đây. Để giày của chúng ta vẫn là ám hồng nhưng mà nó sẽ được như thế này. Tôi sẽ lấy lại một vài vị trí để nó sẽ chuyển giao lại. Và sau khi tô xong thì các bạn để ý cho tôi nữa là các bạn có thể dùng cái opacity hoặc fill để nó sẽ vừa phải thôi. Đây là chúng ta đã đi xong được đôi giày. Nhìn chưa? Giày của chúng ta được đặt trong không gian và mọi thứ đã được ổn rồi. Bây giờ đến phần thứ hai của các bạn là các bạn sẽ phải làm cho tôi một cái chữ. Nhưng trước khi làm chữ thì chúng ta sẽ làm Ctrl O và chúng ta chọn đến một cái vị trí đường line. Chúng ta chọn vào line như này thì chúng ta sẽ chọn một cái logo. Đối với một cái logo mà đen như này thì bạn có thể đổi thành trắng rất là đơn giản, thì chỉ việc ấn vào Ctrl Y ngắn thôi là tự thành trắng. Và trong logo người ta được quyền dùng âm bản và dương bản, nên chính như vậy chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy, và sang file thiết kế thì tất nhiên là Ctrl V rồi. Đấy, các bạn có nhìn không ạ? Đặt vào thì nó rất là dễ, các bạn nhớ nhá. Chúng ta sẽ chọn vào đây và đặt vào vị trí ở phía trên. Các bạn có thể dùng chữ hay là gì đó tùy các bạn. Hoặc các bạn có thể đặt thẳng trực tiếp trên đây thì bạn phải làm khối. Có thể làm một cái mục với em nha. Ví dụ trong trường hợp này thì người ta có rất nhiều sự lựa chọn, ví dụ từ đây đến đây. Được chưa? Ví dụ tôi đặt từ đây đến đây như này. Thì công việc của các bạn là gì? Chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Chúng ta quét qua đây. Tôi chỉ quét qua đến phần này thôi nhá, các bạn nhớ nhá. Sau đó thì tôi ấn vào Ctrl G. Ctrl G là các bạn biết rồi, là chúng ta sẽ tạo ra một cái miếng thứ hai là nhỏ nhỏ như này, đúng không ạ? Sau đó từ Ctrl G này chúng ta ấn vào Ctrl T, giữ kéo từ trên lên này như này. Có nhìn thấy cái này không ạ? Có nghĩa là đây là cái vấn đề này để chúng ta cắt đúng thôi. Được chưa? Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta lại giữ gì Shift, chúng ta kéo như này. Kéo lên đã, tính sau. Sau khi kéo xong thì chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta quét qua cái đoạn này và cắt đi. Và V kéo này xuống. Được chưa? Sau khi làm xong đây đến Ctrl T và chúng ta kéo vào đây, chúng ta sẽ đặt vào vị trí như này chẳng hạn. Ví dụ như đây là những cái biểu tượng mà chúng ta tạo khối. Có một cái khối nó như thế này chẳng hạn.
Và cái này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chắc chắn là sẽ phải xuống dưới cái đối tượng ảnh của chúng ta. Và cái này chắc chắn là bạn sẽ phải dùng hòa trộn, ví dụ overlay. Các bạn có thể nhìn một cái giá trị nó có thể như này. Hoặc các bạn có thể chọn một cái biểu tượng là làm cho nó sáng ảnh như thế này. Tùy theo tính chất nhá. Các bạn nhìn thấy không ạ? Hoặc là nếu mà các bạn thấy rằng là chỗ này được rồi thì bạn không cần dùng nữa. Bạn giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Quay trở lại vùng chọn để làm gì? Chọn thẳng trực tiếp cái dưới. Nhìn thấy cái background dưới không? Chọn thẳng trực tiếp background dưới này cũng được. Nhìn thấy chưa? Chọn thẳng vào cái thằng này và ấn vào Ctrl G cho tôi. Thì có phải lúc này thầy sẽ tắt cái biểu tượng ở phía trên đi. Thì có phải cái miếng này chính là cái hình của nó không? Nó đúng cái màu chỗ đó. Và lúc này chúng ta sẽ hòa trộn làm sáng ảnh. Thì có phải sẽ được nhai không? Và thậm chí là còn bạn muốn làm sáng hơn nữa thì cũng được thôi. Bởi vì làm sao chúng ta có thể ấn vào biểu tượng làm sao. Ở đây nó có rất nhiều cách vờn. Ví dụ đây là một đối tượng nhá. Các bạn nhìn nha, tôi sẽ chọn vào đây. Nếu trong trường hợp này tôi muốn cái mũi giày ở phía trên nó sáng lên thì ở đây người ta có một lệnh là khóa nền. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng như sau, đó là làm sáng. Đó là làm sáng và burn thì làm tối. Thì sáng như này thì bạn chỉ cần cho cái đầu bút nó to lên như này, bạn quét qua như này thôi. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ đẩy như này. Các bạn có thấy là tự khắc nó sẽ sáng ạ. Đấy chưa? Đấy nhá. Hoặc cách thứ hai là các bạn sẽ làm sao chỉnh cho nó sáng lên bằng cách làm sao? Chúng ta sẽ chỉnh thêm một tí nữa. Ví dụ như là level này. Chúng ta sẽ chỉnh cho nó sáng lên như này này. Đấy nhá, nhìn chưa? Đấy, sáng như này. Nhưng trong trường hợp mà bị sáng như này mà nó bị sáng tổng quan thì bạn có thể tích vào đây này. Nó sẽ chỉ sáng mỗi cái hình này thôi. Nhìn thấy không ạ? Đấy nhá. Thì tùy theo tính chất của các bạn mà các bạn làm nhá. Đoạn này thì các bạn để ý cho tôi nhá, trước khi làm này. Đây, Ctrl Z lại. Chúng ta dùng một phương pháp thôi để tránh trường hợp nó bị cháy. Đây, như này. Chỉnh sáng này. Cầm này kéo lên này. Và chúng ta ấn vào đây này. Thì cái này nó sẽ sáng. Có nhìn thấy không ạ? Sau khi sáng xong chúng ta sẽ làm sao? Tắt bỏ đi. Sau khi sáng xong cái này rồi thì chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ pen. Bạn có thể chọn vào một cái vị trí từ đây xuống đến đây. Thu nhỏ lại nhá. Nhìn thấy không ạ? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ tích vào đây. Và trong quy trình khi làm thì nhớ một điều rằng là giữ phím Ctrl để mà mình chỉnh cho nó chính xác vào những cái góc độ. Thích chỉnh chính xác bao nhiêu thì cũng được thôi. Làm kỹ thì phải làm như này. Đó, Ctrl Enter. Sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn sẽ chọn vào chuột phải lại, chọn vào background dưới cùng cho tôi. F7 này. Có nhìn thấy cái background dưới cùng là cái này. Ctrl G lên một lớp. Với cái Ctrl G như này thì bạn chọn multi là nó tự khắc nó sẽ đậm màu. Nhìn đậm màu chưa? Với cái đậm màu như này xong thì cái phần phía dưới tôi muốn làm mất đi để cho nó dễ dàng hơn cho chúng tôi thì tự khắc tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient đen trắng. Và chắc chắn phải là đen trắng rồi. Bởi vì nó tượng trưng cho việc là rõ và mờ. Các bạn nhìn thấy không ạ? Trong trường hợp này là đây là hình tròn. Các bạn kéo lại cho tôi cái. Có nghĩa là nó xuống dưới nó mờ dần nhưng không phải là mất hết nhá. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là tôi đã tạo ra một cái bục nằm ở giữa cái không gian. Rồi tiếp theo phần thứ hai nữa là các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Ví dụ cái đây là cái hình thứ hai của chúng ta, nó nằm ở đây. Là cái này đúng không? Chúng ta có thể ấn vào Ctrl G một lần thứ hai. Và sau khi Ctrl G xong thì tôi sẽ hòa trộn làm sáng ảnh như này, nó sáng hơn này, trước và sau này, các bạn nhìn thấy chưa? Nha, như này thì tối rồi, nhưng mà như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sáng hơn. Cái này thì tôi sẽ để lên phía trên có việc chỉnh sáng. Đây, cái này thì tôi sẽ chỉnh làm sao? Chỉnh cho nó chỉ chui vào thằng dưới thôi. F7 nhá. Thì các bạn có nhìn thấy thằng này chưa? Trước, sau này. Và các bạn có thể chỉnh sáng hơn nữa nếu mà các bạn thích. Hoặc là đổi màu cái đối tượng đi bằng ảnh, bằng màu trắng thì cũng được không? Ví dụ khóa nền lại và tôi đổ một cái màu Y ngắn chỉ vào đây. Y ngắn tôi chỉ vào đây là màu sáng như này. Tôi đổ màu như này đúng không? Nhìn chưa? Và sau khi đổ xong thì tôi cũng thực hiện thao tác là tôi muốn làm là chỗ này nó bắt sáng và chỗ này nó sẽ tối hơn. Thì bằng cách này chúng ta sẽ tạo ra một cái mặt nạ. Sau khi tạo mặt nạ xong rồi chúng ta dùng phím G nhá. Các bạn nhớ cho tôi là dùng phím G và chúng ta kéo từ trái qua phải. Các bạn nhìn thấy chữ này nó sẽ làm sao từ sáng đến tối hoặc là cứ từ tối đến nhảy. Đó. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn chỉ việc làm một thao tác nữa là chính là đằng dưới đôi giày. Đây hai chúng ta đôi lúc là do hòa trộn nên nó không chọn đúng đôi giày nên bạn chọn đây cho tôi. Đây là đôi giày đấy ạ.
Cái đôi giày này người ta cũng tạo ra một cái phương bản bằng cách là giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Sau khi tạo ra vùng chọn xong thì bạn sẽ chọn vào layer dưới cho tôi và tạo ra một layer, và layer này chính là một cái màu, và chắc chắn là bạn sẽ chọn một cái màu xanh cho tôi, đồ màu nhá. Khi đồ màu thì các bạn sẽ không nhìn thấy gì bởi vì nó nằm dưới. Và khi nằm dưới xong thì bạn sẽ làm sao? Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T. Các bạn có hai sự lựa chọn, một là bạn sẽ làm cái bóng nó gập khúc vào đây và tự nhiên nó đi lên đế giày. Các bạn có thể là tạo ra một không gian 3 chiều. Cảm giác là bay trong không trung nhưng lại là thực ra là một cái bức tường. Có nghĩa là mình hãy tạo ra cho khách hàng có nhiều cảm giác để nó lạ thì nó mới dừng lại, nó xem cho mình được. Thì đây nhá, ví dụ như thông thường bình thường thì chúng ta ấn vào Ctrl T và giữ phím Ctrl và kéo đây như này đúng không? Như này chưa? Và giữ phím Ctrl đẩy như này đúng không? Ok, chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta kéo ở đây. Sau khi đã làm xong thì các bạn hãy chọn cho tôi multi thì làm đậm màu. Có đúng không? Đây là một cái cách. Và sau khi đã làm đậm màu xong thì ở đây mình sẽ có nhiều cái cách, ví dụ làm cho nó nhòe, làm mờ hay làm gì đó. Thì trong cái phần filter của chúng ta nó cũng có nhiều cái thứ, mà ví dụ filter dạng đường path này thì là mờ theo kiểu đằng sau, xước lại đằng sau cũng có. Ví dụ các bạn thích vào đây một cái. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái chiều hướng của cái filter của chúng ta nó nằm ở đâu. Đây nhá, nhìn này, cầm kéo đây. Thì nó sẽ là xước theo kiểu đường như này. Nó kéo giãn cái này đằng sau cho các bạn. Nhìn thấy không ạ? Chúng ta có thể kéo giãn tiếp theo. Chúng ta có thể đưa cái đường này nó sẽ như này nữa. Được không ạ? Ok, chúng ta cầm điểm này xem. Hay là chúng ta sẽ cầm kéo nuôi lên phía bên trên một tí nữa. Đây là cái biểu tượng cho các bạn có thể lựa chọn để cái cách làm bóng của mình nó phù hợp theo cái tiêu chí mà các bạn mong muốn. Đây, có thể kéo lên. Chúng ta sẽ chỉnh một vài cái tiêu chí. Được chưa? Đấy, sau khi đã làm xong thì bạn chỉ việc ấn OK thôi. Tôi đã có một cái bóng mà tôi đã xử lý theo cái cách của tôi. Được chưa? Tiếp theo cái đôi giày thì ví dụ cái này nó quá đậm thì các bạn cũng phải ngồi, các bạn phải chỉnh lại cho tôi là ở nó vừa phải đây là được rồi. Rồi chuột phải chọn vào chính đôi giày thứ hai của chúng ta, chính là thằng này. Lúc này chúng ta được quyền có hai sự lựa chọn. Nếu chúng ta nhân bản lên thì dùng cho nó để cho cái chất liệu da nó bóng được một tí. Còn nếu không thì bạn sẽ phải làm một thao tác như sau, là chọn và chỉnh màu. Chỉnh màu thì nó giống như một lớp ở phía trên, nó giống như một tấm ảnh phía trên, nhưng nó được cái là có mặt nạ cho các bạn. Và lúc này thì các bạn không cần phải chỉnh gì hết, bạn chỉ cần chọn vào thằng dưới thôi. Có nghĩa là cái chỉnh màu nó cho cái thằng đôi giày chứ không phải cho thằng nào hết. Chỉnh vào đây, được chưa? Sau khi chỉnh xong thì các bạn quay trở lại F7 cho tôi, thì đây là các bạn chỉnh màu dành cho đôi giày, dành cho chiếc giày. Thì bạn dùng hòa trộn giúp tôi ạ. Hòa trộn làm sáng ảnh thì các bạn biết rồi nhỉ, khi ấn vào đây thì đôi giày tôi sẽ sáng lên 1 độ. Nhìn sáng độ chưa? Lúc này chúng ta chuột phải blending option này. Tại vì là nó như một đối tượng đôi giày nên nó có đậm nhạt, nên là mình không cần phải nhân ảnh đôi giày nữa. Mình sẽ chọn vào đây. Và lúc này thì mình sẽ loại trừ bằng cách như sau. Đậm thì tôi đừng để nguyên. Hoặc là bạn muốn lấy sáng thì bạn cầm kéo đây cho tôi. Có nhìn thấy đoạn này của tôi chưa? Nhìn này, cầm này. Đây là cái cách nhá. Hoặc là cái này bạn kéo đây đi nhỉ. Kéo lên đây, kéo lên đây, kéo lên đây, kéo lên đây. Ví dụ như trong trường hợp giày của mình đến đây rồi thì mình giữ phím An, hoặc là cái này mình có thể kéo ngược lại. Đấy nha, vậy thì tôi sẽ đẩy lên đây cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái giày tôi bắt đầu đến đây, bắt đầu tôi mới ngồi tôi chỉnh giữ phím An, tôi kéo này nha. Tự khắc là chúng ta cũng có được một cái chi tiết nữa là cái ảnh của chúng ta như này. Đấy nha, các bạn nhìn thấy chưa? Còn nếu mà các bạn chưa thấy hài lòng lắm thì bạn có thể tích đúp vào, bạn quay trở lại cái bảng đó và chúng ta sẽ ngồi chúng ta chỉnh lên một tẹo nữa. Chúng ta ngồi chúng ta chỉnh lên một tẹo nữa để làm sao cái sáng nó bớt đi. Đấy, đôi giày lúc này chúng ta sẽ dịu hiền hơn rất nhiều. Nhìn thấy chỗ sáng này sẽ phát sáng. Cái đôi giày chúng ta đã có xong và trông nó cũng khá là bắt mắt. Nhìn thấy chưa? Ăn nhau hay không là do là chúng ta làm thôi. Rồi tiếp theo, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ làm cho tôi một vài cái thao tác như sau. Ví dụ line tôi đặt đây rồi thì chắc chắn là nó sẽ liên quan đến chữ. Đúng không ạ? Các bạn có thể đặt chữ kiểu gì cũng được. Ví dụ chữ bạn hạ thấp rớp xuống hay như thế nào đó thì ví dụ sang AI của chúng ta có loại chữ. Ở trong cái phần chữ của các bạn thì nó lại có những cái phần nữa là các bạn có thể tạo ra những cái biểu tượng dấu cộng. Ví dụ như dấu cộng như này.
Sau khi đã có xong thì tôi sẽ que cái này đi và tôi sẽ quét qua, tôi sẽ xoay đi một tí nữa bằng Ctrl C, Ctrl F và xoáy sang bên này. Sau khi xoáy xong thì các bạn sẽ chọn cho nó hợp thành một. Và màu của chúng ta đang là theo tông xanh và tông tím nên là tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tím hồng. Được chưa? Với cái này các bạn sẽ ấn vào Ctrl Shift H để nhìn được. Effect chúng ta chọn vào 3D và chúng ta chọn vào biểu tượng. Trong phần 3D của chúng ta có hai loại. Loại thứ nhất là cổ điển, là từ ngày xưa, là từ 3D Classic. Còn loại này là loại đời mới, có nghĩa là nó sẽ thiên về 3D thật hơn. Thì các bạn có thể chọn vào Extrude cho tôi thì ngay tức cái này nó có khối. Và trong phần Extrude này thì đây là độ dày của khối thì các bạn có thể làm sao thấp xuống. Được chưa? Tiếp theo phần nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là độ vo góc của khối, thì bạn tích vào đây phát là tự khắc nó là vo góc của khối cho các bạn. Và cái vo góc của các bạn thì nó tùy thuộc là có cao thấp thì nó tùy thuộc vào cái này. Nhìn thấy chưa? Nó còn nhìn thấy các bạn nhìn thấy ngày của tôi chọn. Và tiếp theo nữa thì cái khối của các bạn đang là vắt góc hay là muốn tròn trịa thì ok, chọn vào đây, tròn đấy. Lại đẩy lên như này thì nó tròn. Được chưa? Và tất nhiên là khi tích vào đây thì sao ạ? Tôi tích vào đây sao? Có nhìn thấy bóng không ạ? Các bạn nhìn thấy bóng chưa? Ok, và sau khi cái bóng này xong thì cái này 1.2 vẫn hơi cao, tôi sẽ thấp xuống. Ví dụ tôi tích bằng 0.9 thôi. Và lúc này chúng ta sẽ làm sao? Cầm đối tượng này chúng ta xoay góc đi. Xoay góc nó nằm ở đâu ạ? Kéo xuống dưới một tí nữa. Đây, XY đây. Các bạn có thể xoay trực tiếp nhá. Nhìn chưa? Đấy. Các bạn có thể chọn lựa này XYZ này. Các bạn có thể cầm kéo đây như này. Các bạn sẽ cầm kéo như này. Ok, nhìn chưa? Đấy nhá, có rất là nhiều giá trị cho các bạn lựa chọn. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì bạn lăn chuột lên phía trên nó có phần ánh sáng. Ví dụ đây là ánh sáng người ta chiếu từ mặt này vào thì bạn có thể tự thêm một cái ánh sáng mới. Và cái ánh sáng này bạn sẽ đẩy xuống phần dưới đây cho tôi. Nhìn chưa? Và cái ánh sáng này được quyền làm sao? Đây tại vì nó là ánh sáng mà nên là các bạn có thể được quyền chỉnh nó đậm lên tí. Chứ không phải là bị tối thui, hiểu không ạ? Và sau khi đã làm xong thì việc còn lại của các bạn là đã xong. Chốt lại, nhìn đi. Với cái này các bạn quét qua và ấn Ctrl C cho tôi vào sang Photoshop của chúng ta ấn vào Ctrl V. Ở đây nó có hai định dạng cho các bạn. Một là pixel là dạng ảnh, không phải chỉnh chiếc gì hết. Nhưng mà dạng vector thì có thể phóng to thu nhỏ thoải mái. Thì bạn thích cái nào? Ví dụ cái này thì phóng to thu nhỏ thì bị vỡ ảnh, nhưng cái này thì phóng to thu nhỏ không bị vỡ ảnh. Nha, ví dụ bạn tích vào đây ấn OK. Tích vào, không biết nó chạy đâu rồi không biết. Nhìn này chưa? Và lúc này các bạn sẽ ấn vào Ctrl T, bạn phóng to như này này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Ví dụ tôi đặt vào đây một cái, sau đó tôi đặt thêm một cái vào đây nữa. Ít thôi, đừng có tham. Ví dụ cái này là có rồi, tôi giữ phím man tôi copy sang bên này và tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ làm sao xoay góc được lại không ạ? Ví dụ có nhiều người thì xoay góc, ok. Chuột phải chọn vào Horizon, đẩy ngược lại chưa? Và sau khi đẩy ngược lại xong thì bạn sẽ kéo thu nhỏ vào đây cho tôi một tí. Do cái này ở phía trước nên là tôi sẽ làm một cái thao tác như sau là tôi ấn vào Ctrl G là một độ và tôi sẽ chọn vào trộn nó là làm sáng này. Cái này sẽ sáng hơn cái này. Được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo sang bên AI của chúng ta bắt đầu tôi sẽ thay đổi chiến thuật là tôi sẽ cầm này tôi thay màu xanh. Được quyền thay đổi má. Thế em muốn xoay cả góc khác có được không? Ok thì tích đúp vào cái công cụ Apparent này, nó sẽ có cái phần 3D của chúng ta tích đúp vào. Và trong phần 3D này thì của các bạn thì bạn được quyền là cầm tay bạn xoay đi cái chiều hướng khác, ví dụ như bạn sẽ xoay như này hay là xoay như nào tùy bạn. Tại vì trong phần Extrude này các bạn như này xoay. Khối tôi sẽ cho mỏng đi một tí nữa. Cái này tôi sẽ cho nó thấp xuống một tí nữa. Sau đó thì các bạn sẽ chọn xuống kéo xuống dưới cho tôi đây. Chúng ta sẽ có một cái Extrude. Rồi sau khi đã có Extrude xong thì chúng ta có một cái bảng khối các thứ rồi. Trong phần này chúng ta sẽ xoay vị trí đi. Tôi chọn vào Object. Làm chuột đâu đâu không biết, ở đây.
Tất nhiên trong đây thì các bạn sẽ có nhiều sự lựa chọn luôn, nó có sẵn. Hiểu cái này chưa? Rồi ví dụ như trong trường hợp này bạn lấy cái này xong rồi bạn ấn OK cho tôi, và lúc này chúng ta sẽ quét qua lại Ctrl C tiếp và sang bên AI của sang Photoshop chúng ta ấn Ctrl V. Lúc này chúng ta chỉ chọn hai màu thôi, bởi vì chúng ta đang chọn theo phong cách này. Và các bạn sẽ thấy rằng là khi tôi đưa sang phong cách này xong thì cái hình nhá, nhớ để ý cho tôi một tí. Ví dụ cái hình này tôi sẽ chọn vào đây. Tại sao cái này nó bị như này thì chúng ta cho lên trên tất cả thì nó sẽ là màu như này. Tại vì nó bị phụ thuộc vào cái màu nó ám lên phía trên này, các bạn nhìn lên chưa? Và cái màu này nó chưa đủ tươi thì bạn có thể chỉnh cho riêng cái màu này. Ví dụ đủ tươi thiên về tông xanh thì bạn có thể chọn vào biểu tượng Adjustment và chọn vào Color Burn. Có nghĩa là Color Burn nó là giá trị về chọn màu đây. Bạn muốn cái màu trung gian chúng ta thiên về xanh thì chúng ta kéo này thì nó sẽ xanh này, nhìn thấy chưa? Và xanh như này chỉ áp dụng cho thằng này thôi thì bạn tích vào đây giúp tôi cái. Nhá, nhìn thấy xanh chưa? Chúng ta ấn vào đây nó lạnh tí nữa. Ok, thế là tôi đã có được một cái. Và cái này nhớ một điều rằng là sau khi làm xong thì bạn phải đặt đúng chỗ này. Và sau đó thì chúng ta sẽ đặt thêm một tí nữa, chọn vào đây này. Và cái này tôi cho xuống dưới tất cả, cho nên trên một nấc để nó ám màu này. Và lúc này tôi sẽ cầm này tôi kéo ra ngoài bên này. Với cái biểu tượng này thì tôi sẽ thu nhỏ lại. Và tất nhiên là sau khi thu nhỏ lại thì bạn có thể được quyền chọn cho tôi một cái ví dụ như là thử hòa trộn xem thế nào. Còn nếu không để nguyên và dùng cái fill cho tôi. Chúng ta sẽ vừa phải để cho nó đẩy xa đẩy gần. Cái màu này của các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây là cái màu của chúng ta đây. Chúng ta cũng có thể lựa chọn là cái màu của chúng ta được nhai. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta có 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đây là những cái thứ mà chúng ta đã xử lý xong trong phần thiết kế một cái poster nhai. Được chưa? Tiếp theo, phần thứ hai nữa là gì? Các bạn có thể áp dụng cho tôi một cái nữa, đó là gì? Các bạn có thể dùng text. Trong cái phần text như này thì các bạn có thể được quyền chọn cho tôi những cái biểu tượng liên quan. Tôi đang nói về tất cả một số cái hiệu ứng cho bạn. Bạn cầm và bạn ném một phát vào cái symbol cho tôi. Symbol để áp theo 3D thì cái không gian chữ của chúng ta sẽ là 3D. Nhìn này chưa? Và đối với cái này thì tôi sẽ làm sao tôi tích vào đây và tôi sẽ ấn thùng rác, tôi chỉ giữ một cái thôi. Ví dụ đẳng cấp thời gian và có thể là line 68 Hà Đông chẳng hạn. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một cái biểu tượng liên quan đến hình tròn. Các bạn có thể chọn vào cái hiệu ứng cho nó. Ví dụ tôi chọn vào biểu tượng là màu, một cái màu nào đó. Civic. Sau khi chọn lựa xong thì tôi chọn là 3D và lúc này tôi chọn vào Classic. Cái Classic này nó có rover, nó quay xung quanh một trục. Thì các bạn sẽ thử quay xem nó có được không nhá. Đây ạ, Preview. Tôi sẽ làm nha. Effect, chúng ta chọn vào 3D và chúng ta chọn vào Classic. Chúng ta chọn vào biểu tượng rover. Không đủ RAM này, nhìn thấy chưa? Rồi, ví dụ rồi trường hợp này thì chúng ta sẽ phải thu nhỏ lại. Chúng ta thu nhỏ lại xem nó có đủ không. Ctrl S lại. Đây nha, các bạn sẽ ấn ở đây, chúng ta chọn vào file Ctrl S, nếu không thì chúng ta phải làm chữ luôn. Đây file này. Ctrl S lại. Chúng ta sẽ xếp ra một cái ngoài của cái desktop của chúng ta. Chúng ta sẽ ghi là được chưa? Và sau khi đỡ dày xong thì các bạn nhớ nha, tại vì máy của mình đang chậm quá thì mình sẽ phải bật nó lên, sau đó lại tắt đi. Được không? Tắt đi nha. Sau khi làm xong, tắt đi xong thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang thằng này. Chúng ta phóng to. Trong phần này chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào 3D và chúng ta chọn vào Classic và Logo. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay tức nó được. Hiểu cái này chưa? Máy mà yếu thì mình thấy yếu rồi thôi, vậy thì anh tạm thời chui vào trong đây, tí nữa em làm xong em gọi anh ra xong. Thì các bạn sẽ thấy rằng là ở đây tôi đã có được cái hình này, thì ở đây nó sẽ có một cái lệnh là map app. Map app là áp cái đường hình của chúng ta vào trong đây. Và trong phần này thì bạn sổ xuống thì bạn chọn cái chữ luôn. Nhìn chữ tôi chưa? Và trong cái phần chữ thì các bạn để ý cho tôi là bạn phải thu nhỏ trong cái khu vực màu ghi. Đừng có để ra ngoài nó là ra chỗ khác ấy. Hiểu cái này chưa? Và cái này ở đây nó có hai hình thức cho các bạn lựa chọn, đó là gì? Ở đây chính là nhận theo khối của đối tượng. Thứ hai, ấn vào đây thì nó sẽ làm sao mất toàn bộ tất cả khung ngoài, chỉ để chữ thôi. Có hiểu cái này không ạ? Có nghĩa là làm rỗng như ấy.
chỉ để cái chữ thôi. Và cái chữ này bạn đẩy lên trên một tí xem thế nào. Như này. Trong trường hợp mà nó bị như này xong thì các bạn nhìn này, thu nhỏ vào trong cho tôi một tí nữa và chúng ta sẽ đặt như này. Hiểu cái này chưa? Và chúng ta thử xem phải lên trên tí nữa như này. Đó, thế là được rồi. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ bạn tự trực tiếp bạn quay bằng tay. Ví dụ bạn quay bằng tay. Ví dụ trong trường hợp này bạn quay bằng tay. Đấy nha, các bạn sẽ quay bằng tay như này. Còn trường hợp thứ hai là bạn có thể để về không như này cho tôi. Đánh về không như này thì tự khắc nó sẽ là chính diện luôn cho các bạn. Nhìn thấy không? Nhưng chữ của chúng ta có bị ngược không em? Nên là khi mà bị ngược như này mà em đẩy như này thì nó sẽ làm sao? Nó bị ngược hết này, nhìn chưa? Đấy, ok, vậy thì chúng ta sẽ xoay để làm sao nó tìm được cái hướng mà cái đẹp nhất của cái text của chúng ta đẹp như thế nào. Thì trong trường này các bạn có thể map át và bạn có thể cầm điểm này kéo xuống từ dưới lên để như này được không ạ? Hiểu cái này chưa? Ở trong trường này thì tôi sẽ đẩy chỉnh lại cho các bạn bằng cách tôi sẽ kéo vào đây đánh về không nhá. Ngồi chỉnh những cái này nó sẽ khá là mất thời gian, nhìn thấy chưa? Và sau đó thì các bạn sẽ kéo này xuống cho tôi. Đó. Sau khi đã chốt được một thằng xong thì bạn ấn ok cho tôi đã có được một thằng thì thằng thứ hai tôi sẽ cầm tôi kéo đây, tôi sẽ làm sao phóng to này lên và có thể xoay. Ví dụ trong trường hợp này thì bạn xoay không được đúng không, nhìn thấy chưa? Đấy, xoay không được thì phải làm cái thao tác làm sao object và phá vỡ định dạng nó đi bằng pattern transparency và ấn vào kênh alpha thì cái này nó sẽ làm sao, nó sẽ quay như này. Mục tiêu thì thực ra là bản thân thì chúng ta có thể phóng to thu nhỏ cái này ra một tí nữa. Thực ra có nhiều kiểu nên là chúng ta có thể làm được. Ok, chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta sẽ copy thằng này tiếp theo. Được chưa? Và cái này thì các bạn sẽ xoay vào đây cho tôi. Đấy, trường hợp mà nó bị chưa convert thì nó sẽ bị như vậy nên là tôi sẽ lấy cái này và tôi xoay tiếp. Convert ra rồi nên là các bạn có thể xếp những cái vị trí này, sau đó thì bạn sẽ làm. Ok, chúng ta sẽ cầm đối tượng này và chúng ta giữ phím man và xoay góc độ này. Ok. Rồi tiếp theo các bạn sẽ ngồi cái điểm này. Ở cái này thì bạn sẽ object cho tôi một lần nữa và chọn vào phá vỡ định dạng. Ok. Lúc này cái là hình này của chúng ta thì chúng ta cứ phóng to ra thôi. Để chúng ta đặt vào vị trí cho tôi. Đấy, ví dụ như đây là một trong những cái background mà tôi sẽ dùng chữ chẳng hạn, tôi sẽ copy tất cả và ấn vào Ctrl C. Sau khi ấn vào Ctrl C xong thì các bạn sẽ chọn sang cho tôi một cái file được gọi là Photoshop, nên tôi sẽ bật bây giờ là Photoshop đã xuất hiện. Photoshop sẽ tốn rất là nhiều RAM nên là chính vậy mà các bạn bật lên, sau đó bạn bật đúng cái file thiết kế, sau đó bạn paste cái thẳng trực tiếp là chữ trong đó cho tôi. Ở trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái file mà mình đã làm rồi, tại vì ảnh này rất là to, ảnh to đấy nhá, không bé đâu, bởi vì ảnh này tôi lấy trên mạng xong rồi tôi lấy làm trực tiếp từ file chứ không phải tôi tạo vào khổ giấy tôi chuyển sang. Nên các bạn sẽ nhìn thấy là tôi ấn vào Ctrl V như này thì ở đây nó tồn tại dưới dạng Smart Object, thì tôi tích vào đây một cái thì text của chúng ta đã sang. Đây, text là còn bé hơn cả cái đôi giày, các bạn biết nó to kinh khủng như nào rồi đúng không? Đấy, ví dụ như có những người thì người ta sẽ làm theo hình chữ nhảy. Đấy nha, tại vì nó tùy thuộc tính chất thì cái này là buộc là em sẽ phải làm sao lập ra một cái layer mới từ cái giày và bỏ cái thuộc tính này đi. Sau đó thì bỏ thuộc tính này đi này, như này này. Đấy thì em mới làm được nhá, còn bình thường thì chúng ta sẽ có cái này thì chúng ta sẽ chỉnh. Tại vì ở dưới nó đã bị chi tiết rồi thì cái này nó bị chi tiết như này. Ctrl T và chúng ta sẽ xoay góc độ. Hãy chọn cái góc độ nào mà nó cảm giác nó phù hợp nhất để các bạn có thể làm. Ví dụ với cái này thì các bạn sẽ cho xuống dưới cho tôi, cho lên trên từng cái một. Nhìn chưa? Và đây là cái thương hiệu mà giày của chúng ta thì chúng ta bắt đầu có thể ngồi là cái chỗ này chúng ta vuốt xa vuốt gần hay là như nào nó tùy các bạn. Như ở đây thì các bạn có thể chọn vào overlay hoặc là các bạn có thể chọn vào short line hoặc là các bạn có thể làm tông sáng hơn này, nhìn chưa? Với cái tông sáng này sau khi làm xong thì bạn có thể được quyền tạo ra một cái mặt nạ và dùng bút bê cho tôi. Cái bút bê này thì bạn sẽ thu nhỏ cho tôi như này.
Cái này thì bạn sẽ ấn nút X là màu đen thì bạn sẽ tô dần nha. Tô dần đến đâu thì hình sẽ mất đến đấy, nên là các bạn sẽ nhìn chưa? Chúng ta có thể chọn lựa để cho nó tạo ra kiểu cảm giác khối. Chỗ này chúng ta có thể tạo ra cảm giác khối được nha. Chỗ này thì chúng ta sẽ tạo ra cảm giác khối được. Tô nhỏ đầu bút này, tô đi. Ok, chúng ta tô nha. Với cái biểu tượng như này thì cái background này các bạn nhớ nhé, cái background này nhìn thấy chưa? Buộc chúng ta phải lập ra một layer mới và toàn bộ phần phía trên nó sẽ phải đậm hơn, nên tôi dùng gradient. Tôi sẽ kéo từ trên xuống dưới cho các bạn, dưới lên trên. Đấy, các bạn có nhìn thấy nó sẽ rất là nổi đúng không? Nhìn này. Và sau khi đã chọn xong này thì các bạn hãy chọn cho tôi, ví dụ chọn vào color, hoặc là các bạn sẽ chọn vào multi, hay là các bạn sẽ chọn vào phần short line. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ nhìn phần này nó sẽ đậm hơn. Nếu trong phần đậm hơn thì cái này thì các bạn short line thì cái màu trắng sẽ bị trượt tiêu. Và các bạn ấn vào Ctrl G lần thứ hai nữa thì các bạn sẽ thấy nó đậm hơn nữa. Nhìn thấy chưa? Thì tất nhiên là làm đậm hơn thì cái chữ sẽ được nổi lên thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Đấy nhá, thì đây là những cái tiêu chí mà để các bạn có thể cân nhắc để mà mình có thể làm ra một cái poster theo cái ý đồ của các bạn. Và lúc này thì cái phần chữ tôi muốn rằng là giảm nhẹ đi thì tôi sẽ chọn vào layer 2, và cái này thì tôi sẽ copy nó đi. Ví dụ trong cái này tôi sẽ cần đẩy lên đây. Chọn vào đối tượng 1, đối tượng 2 tôi sẽ copy lên đây chẳng hạn như này. Cái này thì tôi lại liên quan đến việc là không liên quan đến cái ông này lắm, thì tôi sẽ đẩy xe ra một tí để không bị ảnh hưởng đến cái chữ. Tiếp theo đến phần này thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đây, kéo đây. Đấy nhá. Rồi tiếp theo đến cái phần chữ layer 2 này của chúng ta đâu rồi? Chuột phải chúng ta chọn vào Smart Object. Trong phần này thì tôi sẽ chỉnh lại một tí, ví dụ như đây là đối tượng của chúng ta nhân bản đây nhá. Nhân bản là Ctrl G là một tí này. Nó sẽ sáng được 1 độ. Và sau khi sáng được 1 độ xong thì bắt đầu chúng ta có thể group cả hai này thành một, để bắt đầu tôi sẽ cho cái giày nó sẽ chìm vào nền từ chỗ này. Các bạn sẽ nhìn này, Ctrl G là group lại. Và sau khi đã có group rồi tôi làm mặt nạ tổng quan. Mặt nạ tổng quan cái này để làm gì? Để dùng bút B tô vào đây cho nó mất hẳn cái này đi. Các bạn nhìn đây chưa? Để thứ nhất là cái giày của tôi sẽ phải nổi trước cái hình. Ok. Thì các bạn nhớ nhá, vậy thì sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả thứ thì cái cuối cùng chúng ta sẽ làm tối 4 góc đi bằng cách là chọn vào biểu tượng, chọn vào gradient. Và sau khi gradient xong thì bạn hãy chọn cho tôi cái biểu tượng là bóng giữa, và đảo ngược bóng thì tối nó xung quanh và đậm sẽ ở giữa. Nhìn này chưa? Với cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nó tương xứng, ví dụ như chúng ta sẽ chọn vào tông màu nó đậm hơn. Nhìn đậm hơn chưa? Và sau khi đã đậm hơn xong như này thì bạn có thể được quyền chọn lựa cho tôi một cái hòa trộn. Ví dụ làm xong thì chúng ta sẽ hòa trộn short line hoặc overlay nhé, nhìn short line này. Đấy, trước và sau của chúng ta này. Để đẩy độ đậm. Còn bạn muốn đẩy độ đậm tiếp theo nữa thì bạn sẽ này. Thì đây chính là một trong những cái phong cách mà chúng ta sẽ ví dụ như các bạn sẽ thiết kế những cái dòng như thế này. F. Nhìn chưa? Và tất nhiên là cái vấn đề là sau khi mà đưa vào bạn thấy hợp thì bạn để lại, còn không hợp thì bạn có thể bỏ. Nha. Hợp thì để lại, không hợp thì bỏ. Chứ không phải lúc nào mình cũng áp dụng, tại vì là bình thường ấy, nếu mà em sẽ thấy rằng là nếu cái trường hợp này mà chúng ta sẽ dùng cái biểu tượng là cái chữ này nhá, các bạn nhìn này, group của chúng ta đúng không? Đây, chúng ta tắt mắt này đi. Các bạn thấy không ạ? Đấy, nhưng mà đôi lúc mà chúng ta sẽ làm hai phương án để đưa cho khách hàng xem, là cũng có thể là cái phương án này là một trong những phương án mà người ta lại sẽ chọn, bởi vì nó bắt mắt hơn, nó đơn giản hơn và nó chính phụ hơn. Nhưng có nhiều người lại rất là tham chẳng hạn, thì người ta lại thích kiểu như này. Thì tôi cũng nói luôn cho các bạn. Và tiếp theo nữa thì cái phần phía dưới của các bạn nhé, các bạn nhìn thấy cái chỗ này chưa? Chúng ta có thể dùng một phương pháp là cái này rõ thì cái này sẽ mờ, thì bạn có thể chọn là filter. Trong phần filter thì có phần filter gallery, blur gallery, và chúng ta sẽ chọn vào tip là theo mờ theo kiểu đường lưới này, nhìn thấy chưa? Và cái đường lưới này thì các bạn sẽ chọn vào đây là rõ này, rõ chỗ này. Các bạn sẽ kéo thấp này xuống cho tôi. Nha. Và trên của các bạn thì các bạn có thể chọn nó mờ đi. Nhìn nó nhòe mờ chưa? Đấy nhá.
để mục đích cuối cùng ấy, để cho nó đẩy xa cái này ra thôi. Đó. Còn bình thường thì các bạn có thể để như này. Đấy, thế là xong. Còn tiếp theo nữa thì nếu mà bạn cần xử lý thêm đoạn nữa thì y ngắn bạn có thể chỉ thẳng trực tiếp màu này và tô lên. Tô thì bằng cách là chúng ta sẽ ít thôi, ít một là chúng ta sẽ chọn là 21 này. Các bạn có nhìn thấy chỗ này chưa? Thu nhỏ lại. Đấy, thì đấy là những cái mà các bạn tùy theo tính chất để các bạn có thể làm ra một cái poster như này nhá, phóng to này. Các bạn có nhìn thấy chưa? Chúng ta đi từ trên xuống dưới. Không thích thì chúng ta sẽ làm kiểu khác nhá. Ctrl Z lại. Ok. Vậy với cái bài như này thì các bạn sẽ tìm cho tôi liên quan chủ đề về thể thao. Các bạn có thể cho tôi quảng cáo cho bóng chày. Rồi các bạn có thể quảng cáo cho giày dép, các bạn có thể quần áo thể thao, bởi vì có thể cho người đứng trên cái bục được. Tôi hiểu không ạ? Thay đôi giày bằng người đứng trên bục. Thay đôi giày bằng những cái đối tượng khác. Nhưng phải liên quan đến thể thao. Thì tôi nghĩ là nó sẽ rất là hợp lý nhá. Ok, với cái bài này các bạn sẽ tìm tư liệu về giày thể thao rồi các thứ các bạn làm cho tôi nhá.